Tại tỉnh Tứ Xuyên phía Tây của Trung Quốc có một vùng đất được các chuyên gia du lịch thế giới ca ngợi là điểm du lịch sinh thái tuyệt vời bậc nhất thế giới. Châu A Bá là một khu vực hành chính dưới cấp tỉnh. Ở đây có những sông băng, núi tuyết, hẻm núi, rừng, đồng cỏ, sông, thác nước, hồ. Những thứ đẹp nhất của thiên nhiên đều có mặt tại đây. Trong phạm vi lãnh thổ của mình, Cửu Trại Câu và Hoàng Long là hai danh thắng đẳng cấp thế giới. Đây cũng là hai di sản thiên nhiên thế giới trong số 3 di sản thiên nhiên thế giới đầu tiên của Trung Quốc. Tuy nhiên khi vừa mới phát hiện được cảnh đẹp của Cửu Trại Câu chưa được bao lâu thì trong trận động đất ở Vấn Xuyên tại A Bá đã xảy ra. Cửu Trại Câu cũng bị động đất tại 6 năm trước. Trận động đất làm hư hại nghiêm trọng phong cảnh tại đây khiến nhiều cảnh sát ở A Bá không thể phục hồi. Vậy phong cảnh của châu A Bá còn lại những gì? Bây giờ ở đó như thế nào? Video này cùng kênh bước vào xứ sở thần tiên xinh đẹp nhưng có phần mỏng manh này tại châu A Bá của Tứ Xuyên. Châu A Bá tên đầy đủ là châu tự trị người Tạng và người Khương nằm ở phía bắc Tứ Xuyên, gần với đồng bằng Thành Đô. Địa vị hành chính của nó giống gang với một địa cấp thị. Châu A Bá bao gồm 12 huyện và một huyện cấp thị. Người ta thường nói rằng ở A Bá bước qua từng huyện thì là bước qua từng thiên đường, vì nơi đây thuộc dãy núi hoành đoạn của cao nguyên Tây Tứ Xuyên, dân cư lại thưa thớt và tập trung hơn một nửa cảnh đẹp của Tứ Xuyên. Châu phủ của châu tự trị nằm tại khu vực trung tâm huyện cấp thị Mã Nhĩ Khang. Mã Nhĩ Khang trong tiếng Tây Tạng có nghĩa là nơi có ngọn lửa dồi dào. Nó cũng có ý nghĩa ẩn giấu của một nơi thịnh vượng phát triển. Đây là một khu vực hẻm núi trên cao nguyên, độ cao của thành phố đã vượt quá 3.000 mét so với mực nước biển. Đồng thời thành phố Mã Nhĩ Khang dài khoảng 13 km từ đông sang tây và chỉ rộng 300 mét từ bắc xuống nam. Tỷ lệ chiều dài trên chiều rộng lên tới 40/1. Trở thành thành phố hẹp nhất và dài nhất của Trung Quốc, thành phố này được ví như một con rồng khổng lồ bay giữa núi rừng xanh tươi, tăng thêm khí thế cho châu A Bá. Phong cảnh nổi tiếng nhất của A Bá là Cửu Trại Câu. Cửu Trại Câu là một thung lũng có rừng bao phủ. Bởi vì có 9 thôn trại của người Tây Tạng nằm trong nhóm hồ trên núi này, vì vậy nó có tên là Cửu Trại Câu. Ngồi đây xem phong cảnh hồ nước đẹp nhất Trung Quốc, ở đây có hơn 100 hồ nước lớn nhỏ. Mỗi hồ nước rực rỡ sắc màu như những mảnh ngọc bích, nước trong vắt có thể nhìn đến tận đáy. Nước của hồ chảy tới những ngọn thác tạo nên một khung cảnh thiên nhiên vô cùng hùng vĩ. Một trận động đất vào năm 2017 đã xảy ra tại Cửu Trại Câu, làm nó bị hư hại nghiêm trọng. Thật may mắn sau 4 năm miền mài phục hồi, Cửu Trại Câu đã lấy lại được vẻ đẹp ban đầu của nó. Vì vậy nếu có cơ hội đến Cửu Trại Câu thì hãy trân trọng vẻ đẹp thiên nhiên tại đây. Những khung cảnh giống như trong truyện cổ tích này rất mỏng manh, không biết được nó sẽ bị hư hại lần nào nữa không. Cách Cửu Trại Câu khoảng 100 km về phía nam chúng ta đến với huyện Tùng Phan. Đây là điểm cực đông của cao nguyên Thanh Tạng. Đỉnh Tuyết Bảo thuộc huyện Tùng Phan nằm ở độ cao 5.588 m. Nó cũng là ngọn núi tuyết vĩnh cửu phía đông nhất của Trung Quốc. Ở phía bắc của đỉnh Tuyết Bảo là một danh thắng tầm cỡ thế giới nổi tiếng ngang Cửu Trại Câu. Hoàng Long là vùng ngập nước trên cao nguyên duy nhất được bảo tồn hoàn hảo ở Trung Quốc. Nó nằm trên một sườn núi cao dần từ nam lên bắc. Từ trên không nó nhìn giống như một con rồng tự nhiên dài 1.300 mét. Hơn 5.000 hồ nước được tích tụ bởi canxi carbonat kết tủa trong dòng nước chảy được bố trí thành các ruộng bậc thang. Quy mô lớn với cấu trúc khéo léo và đầy màu sắc dưới ánh sáng mặt trời, tổng quan của nó giống như một bức tranh. Vì vậy Hoàng Long còn có danh tiếng là mỹ dự của nhân gian. Hiện tại có 3 danh lam thắng cảnh cấp 5A ở châu A Bá, ngoại trừ Cửu Trại Câu và Hoàng Long. Điểm còn lại là khu du lịch đặc biệt Vấn Xuyên thuộc huyện Vấn Xuyên ở phía đông nam A Bá. Nhắc đến Vấn Xuyên thì nhiều người sẽ nhớ đến trận động đất năm 2008. Hàng chục nghìn người đã thiệt mạng, nhiều tòa nhà bị phá hủy. Bây giờ những tàn tích của trận động đất năm đó đã trở thành những nơi để tưởng niệm những người đã mất mạng. Tất nhiên ở đây không phải toàn là tàn tích, Vấn Xuyên ngày nay vẫn đẹp như tranh vẽ, một thị trấn nhỏ với hệ sinh thái thiên nhiên dồi dào, rất phù hợp với việc nghỉ dưỡng. Những con sông và những cổ trấn tạo nên một khung cảnh tươi đẹp của Vấn Xuyên. Vấn Xuyên không chỉ là quê hương của Đại Vũ, mà còn là quê hương của gấu trúc lớn, khu vườn gấu trúc lớn nơi bảo tồn hơn 100 con gấu trúc. Đây là cơ sở gấu trúc lớn bậc nhất thế giới. Không chỉ đến đây để ngắm gấu trúc, bạn còn có thể ngắm nhìn phong cảnh thiên nhiên của khu bảo tồn thiên nhiên Ngoạ Long. Có 4 ngọn núi phủ đầy tuyết ở cuối phía tây của khu bảo tồn thiên nhiên Ngoạ Long. Nơi đây được mệnh danh là Thục Sơn Hoàng hậu Tứ Cô Nương Sơn. Ngọn cao nhất là đỉnh Yêu Muội với độ cao 6.250 m. Tứ Cô Nương Sơn được bao phủ bởi băng tuyết quanh năm, nó giống như 4 cô gái trong bộ váy trắng. Chúng cùng với Trường Bình Câu, Hải Tử Câu và Song Kiều Câu dưới chân núi tạo thành một khung cảnh hoàn hảo của thung lũng. Những dòng suối chảy từ những ngọn núi tuyết đến với những đồng cỏ đầy hoa. Phong cảnh nhẹ nhàng làm cho người đam mê phượt thực sự thích thú. Châu A Bá có nhiều ngọn núi tuyết vĩnh cửu, một trong số đó là núi Đạt Cổ.
Đây là ngọn núi tuyết vĩnh cửu có độ cao thấp nhất và trẻ nhất thế giới. Vị trí của nó nằm gần và dễ dàng chinh phục. Vì vậy, trong những năm gần đây ngọn núi đã trở thành một địa điểm du lịch hot. Nó còn có một tuyến cáp treo có độ cao cao nhất thế giới, điểm cao nhất đạt 4.860 mét. Những ngọn núi tuyết nhấp nhô, những khu rừng đặt trên nền trắng của băng tuyết, những vẻ đẹp tráng lệ khi ngồi trên cáp treo và quan sát sẽ khiến bạn kinh ngạc trước sự vĩ đại của thiên nhiên. Khi đến với châu A Bá thì không nên quên trải nghiệm văn hóa của người Tây Tạng và người Khương. Dưới chân núi Đạt Cổ, ngôi làng người Tây Tạng đẹp bậc nhất Trung Quốc là Dương Nhung Ha Đức. Tên của ngôi làng trong tiếng Tây Tạng có nghĩa là nơi ở của các vị thần. Ngôi làng được bao quanh bởi các ngọn núi ở ba phía và đối diện là một con sông nhỏ. Ngôi làng ban đầu nằm rải rác trên sườn núi, khi được tái thiết sau trận động đất ở Vấn Xuyên, cư dân tập trung lại và sống trong những ngôi biệt thự nhỏ mang phong cách người Tạng. Những biệt thự này còn được dùng làm khách sạn theo kiểu homestay để tiếp khách du lịch, nên ngày nay nhiều người lựa chọn đến đây để trải nghiệm văn hóa người Tạng và tận hưởng cảnh đẹp. Nếu bạn muốn trải nghiệm phong tục của người Khương thì ngôi làng Đào Bình Khương Trại ở huyện Lý là lựa chọn tốt nhất. Đào Bình Khương Trại là một đại diện tiêu biểu của cộng đồng kiến trúc người Khương. Ngôi làng với những ngôi nhà đá màu vàng nâu nằm trên dốc núi và có nhiều lô cốt. Ngôi làng đã có lịch sử hơn 2.000 năm. Nó từng là một công trình phòng thủ quan trọng trong thời Tây Hán. Bố cục kiến trúc giống như mê cung độc đáo của người Khương đã đóng góp to lớn trong việc bảo vệ ngôi làng. Những người bên trong làng có thể thân thuộc những con đường, nhưng những người bên ngoài vào thì cứ như một mê cung. Điều này làm nên nét đặc trưng của kiến trúc người Khương. Ở cuối hành trình này, chúng ta hãy đến với huyện Nhược Nhĩ Cái, phần phía cực bắc của châu A Bá. Nhược Nhĩ Cái trong tiếng Tây Tạng có nghĩa là nơi yêu thích của những con bò Tây Tạng. Vì vậy bạn sẽ dễ dàng nhìn thấy trên cao nguyên có độ cao 3.500 mét có một thảo nguyên rộng lớn và tráng lệ. Đồng cỏ của Nhược Nhĩ Cái là thảo nguyên lớn thứ hai của Trung Quốc sau thảo nguyên Há Luân Bối Nhĩ ở Nội Mông. Nhiều hồ được phân bố dày đặc trên đồng cỏ, những dòng sông gợn sóng, gia súc và cừu ở khắp mọi nơi. Vùng đất ngập nước tự nhiên Hồ Hoa nằm trên đồng cỏ, nó được bình chọn là vùng đất ngập nước đẹp nhất Trung Quốc. Nơi đây cũng là một trong những thượng nguồn của sông Hoàng Hà, là nơi tạo nên 9 khúc cua tuyệt đẹp của sông Hoàng Hà. Nói chung châu A Bá là một kiệt tác nghệ thuật của tự nhiên, là kho báu của nhân loại, những ngọn núi hùng vĩ trải dài hàng ngàn dặm, những vùng đất hoang sơ rộng lớn, văn hóa đặc sắc của người Tây Tạng và người Khương. Đan xen vào đó là những dấu tích của cuộc động đất Vấn Xuyên. Tất cả tạo nên một A Bá tráng lệ. Và đó là toàn bộ nội dung của video ngày hôm nay. Nếu các bạn thấy hay hãy cho kênh một like, bình luận và chia sẻ cho bạn bè. Hẹn gặp lại ở những số tiếp theo trên kênh của Tiểu Trần Khám phá Trung Quốc.